Đôi khi, ta chỉ ước mình có thể sống nhẹ nhàng, vô tư, không phải lo nghĩ quá nhiều. Nhưng cuộc đời lại chẳng bao giờ đơn giản như ta mong đợi. Mỗi ngày trôi qua, ta mải miết chạy theo những mục tiêu, những kỳ vọng, những trách nhiệm đặt nặng trên đôi vai. Có những lúc ta tự hỏi, tại sao không thể sống chậm lại, bỏ qua những nỗi buồn, những áp lực, để chỉ sống cho chính mình. Nhưng rồi thực tế lại kéo ta về, nhắc nhở ta rằng, cuộc đời không chỉ là con đường thẳng tắp, mà đầy ngã rẽ, đầy thử thách. Ta vừa phải học cách vượt qua, vừa phải học cách chấp nhận. Và đôi khi, giữa những nỗi mệt mỏi ấy, ta quên mất rằng hạnh phúc không phải lúc nào cũng đến từ thứ to lớn, mà đôi khi chỉ là những khoảnh khắc nhỏ bé, những giây phút bình yên. Nhưng làm sao để tìm lại sự bình yên trong tâm hồn khi chúng ta cũng không ngừng trăn trở? Có lẽ đó là bài học lớn nhất mà mỗi người đều phải tự mình trải qua để trưởng thành hơn.